hướng dẫn tháo bảng điều hòa này của con Tucson 2025 nhé. Đầu tiên là phải tháo cái mảng ở bảng cầu chì ra này. Sau đó tháo một con ốc vào đây. Bên này tháo hai con ốc, hai bên ốc sườn ở bên phụ ấy. Một con lên đây, một con đây, xong là bóc ra, bóc từ đây ra, bóc ra. Xong mình sẽ tháo một ốc vào đây, xong là cậy cái này ra. Đây, cảm giác chuyển mình sẽ cầm bộ liêu tiểu phanh ở đây.